Căng thẳng giữa phương Tây và Nga leo thang, nhiều lo ngại về bức màn sắt xuất hiện. Trong khi đó, Nga tiếp tục tấn công dữ dội hai miền đông nam Ukraine. Litva cung cấp đạn pháo cho Ukraine giữa lúc phương Tây có dấu hiệu đuối sức viện trợ. Tổng thống Macron khẳng định phương Tây không tìm cách hủy diệt Nga. Đáng chú ý, Thổ Nhĩ Kỳ cảnh báo khủng hoảng ở Ukraine dẫn tới chiến tranh lạnh 2.0. 100 nhà sản xuất vũ khí hàng đầu thế giới tăng doanh thu bất chấp khó khăn. Ở diễn biến khác, tên lửa xuyên lục địa mới có biến Trung Quốc thành thế lực hạt nhân đe dọa nước Mỹ. Theo Daily Mail, kho vũ khí đạn đạo của Trung Quốc có thể nhắm tới 2/3 lục địa Úc. Nga triển khai hệ thống tên lửa Bostrion đến đảo tranh chấp với Nhật. Theo quan chức Nga, Mỹ nên hành động thực tế hơn để khôi phục thỏa thuận hạt nhân với Iran. Tất cả sẽ được cập nhật trong chương trình ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, đài CNN hôm 5 tháng 12 dẫn lời truyền thông Nga cho biết hai tòa nhà tại Cộng hòa Nhân dân Donetsk DPR tự xưng đã bốc cháy sau các cuộc tấn công của lực lượng Ukraine. Đáng chú ý, theo TASS, các lực lượng Ukraine đã sử dụng tên lửa từ hệ thống BM-21 Grad để tập kích. Hãng thông tấn TASS cho hay, các lực lượng Ukraine đã nã pháo vào quận Voroshilovsky của Donetsk bằng tên lửa Grad vào sáng mùng 5 tháng 12. Các cuộc pháo kích của lực lượng vũ trang Ukraine đã được phát hiện vào lúc 3 giờ 49 phút giờ địa phương từ khu định cư Tonenkoye về phía thành phố Donetsk. 10 quả tên lửa từ hệ thống BM-21 Grad đã được khai hỏa, quan chức của Donetsk cho biết trên Telegram. Theo truyền thông Nga, nỗ lực giải quyết vụ hỏa hoạn gặp nhiều khó khăn do nguồn cung nước trong khu vực bị cắt. Lực lượng ứng cứu khẩn cấp đã có mặt tại hiện trường, theo truyền thông Nga. Quân đội Ukraine hiện chưa xác nhận hay bình luận về vụ tấn công. Trong khi đó, đài NHK hôm 5 tháng 12 cho biết là Nga tiếp tục tấn công dữ dội ở phía đông và nam Ukraine, gây thương vong ở những khu vực này. Ở phía đông, giao tranh ác liệt đang diễn ra khi quân đội Nga cố giành quyền kiểm soát Bakhmut, một trong những thành trì của Ukraine ở khu vực Donetsk. Hãng tin TASS, Bộ Quốc phòng Nga ngày 4 tháng 12 cho biết quân đội nước này đã tiến công mạnh mẽ ở hướng thành phố Bakhmut. Phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov thông báo, nhiều binh sĩ và thiết bị của Ukraine đã bị loại bỏ. Lực lượng hàng không vũ trụ Nga đã bắn hạ một tiêm kích Su-25 của Ukraine ở Donetsk. Phát ngôn viên nói thêm, quân Nga cũng đã quét sạch 3 nhóm trinh sát phá hoại của Ukraine ở Luhansk. Bộ Quốc phòng Anh ngày 3 tháng 12 nhận định Nga có bước tiến nhỏ tại thành phố chiến lược Bakhmut trong nhiều ngày qua. Tuy nhiên, Nga chịu tổn thất nặng nề, không tương xứng với kết quả đạt được khi tiến công Bakhmut. Bộ Quốc phòng ở London nói thêm, về phía Ukraine, hãng thông tấn Anadolu cho hay, Tổng thống Zelensky tối 3 tháng 12 phát biểu rằng các thành phố Bakhmut và Soledar ở Donetsk chính là nơi giao tranh rực lửa nhất và đau thương nhất. Chúng ta sẽ cố gắng hết sức để hỗ trợ các binh sĩ Ukraine tại hai phòng tuyến ác liệt này. Trong khi đó, theo NHK, ở phía nam Ukraine, Nga tiếp tục tấn công về phía tây sông Dnipro thuộc vùng Kherson. Thống đốc Kherson cho biết Nga đã nã pháo vào lãnh thổ này 46 lần chỉ trong ngày 3 tháng 12. Thống đốc cho biết là một người đã thiệt mạng và 2 người khác bị thương. Trong khi đó, một đoạn video được đăng trên mạng xã hội cho thấy một số binh sĩ Ukraine đã tiến đến phía đông của sông Dnipro do Nga kiểm soát. Hiện báo cáo của các bên về cục diện giao tranh chưa thể kiểm chứng độc lập. Theo Viện Nghiên cứu Chiến tranh, nếu thông tin trên được xác nhận, điều này có thể mở đường để lực lượng Ukraine bắt đầu hoạt động ở bờ đông sông Dnipro. Hãng Sputnik hôm 5 tháng 12 đưa tin Litva tiếp tục cung cấp vũ khí cho Ukraine, tiếp sức cho Kiev trong xung đột với Nga. Thông báo được đưa ra giữa lúc có nhiều báo cáo cho rằng phương Tây dường như đuối sức trong việc viện trợ Ukraine. Hãng Sputnik hôm 5 tháng 12 đưa tin Bộ trưởng Quốc phòng Litva Arvydas Auskas cho biết là nước này sẽ chuyển cho Ukraine đạn pháo cỡ nòng 155 ly. Tuyên bố được ông đưa ra trên Twitter. Trước đó, hôm 3 tháng 12, Bộ trưởng Anushkas thông báo Litva đã sửa chữa thêm 2 khẩu pháo tự hành Panzerhaubitze 2000 của Đức và bàn giao chúng cho Ukraine. Ông từng cam kết rằng Litva sẽ sửa chữa ít nhất 12 chiếc pháo tự hành cho Kiev. Tuyên bố được đưa ra sau khi tờ New York Times dẫn lời một quan chức giấu tên của NATO cho hay kho dự trữ vũ khí của ít nhất 20 trong số 30 quốc gia khối liên minh quân sự đã gần như cạn kiệt. Thậm chí các nước nhỏ hơn như là Litva không còn khả năng viện trợ vũ khí. Mới đây nhất, tờ Politico trích dẫn các tài liệu của Bộ Quốc phòng Mỹ cho thấy Lầu Năm Góc sẽ bị cắt giảm ngân sách và điều này sẽ ảnh hưởng rất lớn đến việc viện trợ cho Ukraine vào năm sau.
Trong khi các đảng viên Cộng hòa và Dân chủ tranh luận về những khoản phân bổ ngân sách, Quốc hội Hoa Kỳ sẽ có thời hạn cuối cùng là ngày 16 tháng 12 để thông qua nghị quyết quốc phòng mới. Tuy nhiên, theo nội dung của nghị quyết, Washington sẽ cắt giảm 29 tỷ đô la Mỹ ngân sách của Lầu Năm Góc vào năm 2023. Điều này đồng nghĩa với việc Bộ Quốc phòng phải tạm dừng một số dự án quan trọng, trong đó có cả gói tài trợ cho Ukraine. Giám đốc tài chính của Lầu Năm Góc, ông Michael McCord cho biết, Mỹ sẽ gặp khó khăn hơn trong việc gửi vũ khí cho Kiev vì các quỹ tài trợ dành cho Ukraine sẽ cạn kiệt vào mùa xuân năm nay. Ông McCord nhận định, Ukraine cần rất nhiều sự hỗ trợ để chiến đấu trong cuộc xung đột với Nga. Nước Mỹ là bên ủng hộ đắc lực nhất. Nếu Kiev hết đạn, họ rất dễ rơi vào tình trạng tồi tệ. Theo một số quan chức Lầu Năm Góc, cắt giảm chi tiêu sẽ làm trì hoãn quá trình cải tiến các loại vũ khí hạng nặng mà Washington đang cung cấp cho quân đội Ukraine. Thưa quý vị, giữa lúc quan hệ giữa phương Tây và Nga cơm không lành canh không ngọt, hãng tin TASS hôm 5 tháng 12 dẫn lời Tổng thống Pháp Emmanuel Macron khẳng định nước này và các quốc gia phương Tây khác không tìm cách tiêu diệt Nga. Đó chưa bao giờ là quan điểm của chúng tôi ở Pháp. Hơn thế nữa, chúng tôi có quan hệ rất gần gũi về mặt văn hóa và lịch sử và chúng tôi luôn tôn trọng người dân Nga. Tổng thống Macron tuyên bố trong một cuộc phỏng vấn với đài CBS được phát sóng ngày 4 tháng 12. Theo TASS, nhà lãnh đạo còn thông báo ông đã có cuộc thảo luận rất dài với người đồng cấp Nga và có quan điểm rằng người dân Nga là một dân tộc với lịch sử vĩ đại. Tuyên bố trên được đưa ra giữa lúc Tổng thống Macron gặp phản ứng trái chiều sau khi đề nghị phương Tây xem xét lại nhu cầu đảm bảo an ninh của Nga. Trong cuộc phỏng vấn với đài truyền hình TF1, ông Macron cho rằng châu Âu nên chuẩn bị cho một cấu trúc an ninh mới trong tương lai, đồng thời tìm ra biện pháp đảm bảo an ninh cho Nga khi quốc gia này ngồi bàn đàm phán. Sau đó trên Twitter, cố vấn Tổng thống Ukraine, ông Mikhailo Podolyak, lên tiếng khẳng định rằng chính thế giới mới cần đến sự đảm bảo an ninh từ Moscow, chứ không phải ngược lại. Thư ký Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Ukraine, ông Oleksiy Danilov cũng tuyên bố việc Nga phi hạt nhân hóa và phi quân sự hóa sẽ là sự đảm bảo tốt nhất cho hòa bình của Ukraine và thế giới. Hiện Tổng thống Zelensky vẫn chưa bình luận về đề nghị của ông Macron. Đề xuất của nhà lãnh đạo nước Pháp cũng vấp phải chỉ trích từ các chính trị gia của những nước vùng Baltic có biên giới với Liên bang Nga. Cựu Thủ tướng Phần Lan Alexander Stubb khẳng định không đồng ý với quan điểm của Tổng thống Macron. Cựu Ngoại trưởng Litva, ông Linas Linkevičius nói rằng Nga sẽ được đảm bảo an ninh nếu chấm dứt hoạt động quân sự đặc biệt ở Ukraine. Giữa lúc ấy có nhiều cảnh báo về khủng hoảng Ukraine có thể tạo ra bức màn sắt khác ngăn phương Tây với Nga. Mới nhất, theo một quan chức Thổ Nhĩ Kỳ, chiến tranh lạnh phiên bản 2.0 dường như đã được hình thành, nguyên nhân do xung đột ở Đông Âu. Phát ngôn viên Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ ông Ibrahim Kalin hôm 4 tháng 12 cảnh báo cuộc xung đột ở Ukraine đã dẫn đến một cuộc chiến tranh lạnh mới giữa Nga và phương Tây. Những gì chúng ta chứng kiến hôm nay là chiến tranh lạnh phiên bản 2.0. Nó bắt đầu với cuộc xung đột ở Ukraine nhưng sẽ tiếp tục theo một cách khác thông qua chiến tranh đối xứng, chiến tranh hỗn hợp và nhiều loại hình khác. Ông Ibrahim Kalin trả lời phỏng vấn đài Al Jazeera. Theo vị quan chức, cuộc chiến tranh lạnh mới sẽ tiếp diễn cho đến khi tất cả các bên chủ chốt làm việc với nhau và phát triển các thông số của một thỏa thuận mới, một cấu trúc an ninh mới. Trước đó, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu hôm 24 tháng 11 dự đoán xung đột Nga-Ukraine có thể sẽ kéo dài hàng thập niên và hai bên chắc chắn phải ngồi vào bàn đàm phán để giải quyết khủng hoảng. Ông nhấn mạnh phương án quân sự sẽ không giúp khép lại xung đột và sẽ chỉ kéo dài chiến sự. Thưa quý vị, xung đột Nga-Ukraine đã khiến nhu cầu vũ khí toàn cầu tiếp tục tăng. Các nước đã gửi hàng trăm triệu đô la vũ khí đến chiến trường Ukraine sẽ phải tìm cách mua bổ sung kho dự trữ. Trong khi xung đột ở Đông Âu cũng khiến cho môi trường an ninh diễn biến phức tạp, động lực khiến các nước cũng tìm cách mua thêm vũ khí. Theo Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm, bất chấp khó khăn về chuỗi cung ứng, các nhà sản xuất vũ khí hàng đầu của thế giới vẫn ăn nên làm ra trong năm 2021. Theo một báo cáo mới từ Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm Spiri, 100 nhà sản xuất vũ khí hàng đầu thế giới tiếp tục tăng doanh số bán hàng trong năm 2021. Nhưng các vấn đề về chuỗi cung ứng đã khiến tốc độ tăng trưởng của lĩnh vực này chậm lại. Cụ thể, báo cáo được công bố hôm 5 tháng 12 cho biết tốc độ tăng trưởng của 100 công ty quốc phòng hàng đầu thế giới năm 2021 đạt 1,9% so với năm 2020. Báo cáo lưu ý ngoài đại dịch Covid-19, xung đột Nga-Ukraine cũng gây ra tác động đối với lĩnh vực này. Theo Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm, trong khi xung đột ở Ukraine đã thúc đẩy nhu cầu về vũ khí, điều này cũng khiến các nhà sản xuất gặp khó khăn trong việc tìm nguyên liệu thô và linh kiện. Tổ chức lưu ý thêm Nga là nhà cung cấp nguyên liệu thô chính được sử dụng trong sản xuất vũ khí.
Điều này có thể cản trở Mỹ và châu Âu củng cố lực lượng vũ trang và bổ sung kho dự trữ sau khi gửi hàng loạt vũ khí cho Ukraine, báo cáo cho biết. Ngoài ra, dù các công ty quốc phòng Nga đang tăng cường sản xuất phục vụ cho xung đột, báo cáo lưu ý là họ gặp khó khăn khi tìm chất bán dẫn. Các công ty Nga cũng chịu ảnh hưởng bởi các lệnh trừng phạt liên quan đến xung đột ở Ukraine, Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm nói thêm. Phương Tây tiếp tục sức ép lên Nga, mức giá trần đối với dầu Nga mà nhóm G7 và Úc đã áp đặt chính thức có hiệu lực vào ngày 5 tháng 12. Trước đó thì các nước đã đồng ý mức giá trần là 60 đô la Mỹ một thùng đối với dầu thô vận chuyển bằng đường biển của Nga. Được biết đây là nỗ lực của phương Tây nhằm ngăn Nga có nguồn thu khổng lồ từ việc bán dầu và ngăn giá dầu toàn cầu tăng vọt, đồng thời tạo áp lực cho Tổng thống Vladimir Putin cho chiến dịch quân sự đặc biệt mà Moscow phát động ở Ukraine. Phản ứng với động thái trên, Phó Thủ tướng Nga Alexander Novak khẳng định quốc gia xuất khẩu dầu lớn thứ hai thế giới sẽ không bán dầu với mức giá trần mà phương Tây áp đặt, dù có phải cắt giảm sản lượng đi chăng nữa. Ông Novak cho biết động thái của phương Tây sẽ làm mất ổn định thị trường năng lượng toàn cầu bằng cách gây ra tình trạng thiếu nguồn cung. Ông nói thêm rằng Nga đang nghiên cứu các cơ chế để cấm sử dụng giá trần. Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov hôm 3 tháng 12 cho biết Nga sẽ không chấp nhận mức giá trần, đồng thời nhấn mạnh họ đang đánh giá tình hình và chuẩn bị cho phản ứng đáp trả. Song song đó ở Kiev, Tổng thống Ukraine Zelensky cho rằng giá trần 60 đô la mỗi thùng là biện pháp không đủ mạnh mẽ và không tác động đáng kể để buộc Moscow ngừng chiến dịch xung đột ở Ukraine. Chuyển sang tình hình ở khu vực khác, thưa quý vị, hạm đội Thái Bình Dương Hoa Kỳ tiết lộ rằng Trung Quốc đã trang bị cho các tàu ngầm tấn công của họ các tên lửa đạn đạo xuyên lục địa mới với tầm bắn xa hơn. Điều này đặt ra câu hỏi là khả năng hạt nhân trên biển của Trung Quốc cao đến mức nào và liệu Mỹ có nên lo ngại? Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình để tìm hiểu về vấn đề này. Theo hãng tin Sputnik News, vào tháng trước, quân đội Mỹ bày tỏ sự lo ngại sau khi Trung Quốc triển khai một loại tên lửa đạn đạo xuyên lục địa mới với tên gọi là JR-3. Đây là loại tên lửa nhiên liệu rắn được trang bị trên tàu ngầm mẫu 094, có tầm bắn ước tính từ 10.000 đến 12.000 km. Nghĩa là khi được phóng trực tiếp ngoài khơi bờ biển Trung Quốc, chúng có thể tấn công bất kỳ thành phố lớn nào của Hoa Kỳ dọc theo bờ Tây. Nếu đóng quân gần Hawaii hơn, JR-3 có thể vươn tới toàn bộ lãnh thổ nước Mỹ. Khi trả lời phỏng vấn, Đô đốc Sam Paparo, chỉ huy hạm đội Thái Bình Dương Hoa Kỳ cho rằng loại tên lửa mới được chế tạo để đe dọa nước Mỹ. Quân đội Hoa Kỳ sẽ theo dõi chặt chẽ những chiếc tàu ngầm mang loại tên lửa này. Hãng tin Sputnik News cho hay mặc dù là cường quốc kinh tế với sức mạnh công nghệ và tầm ảnh hưởng ngày càng tăng, nhưng Trung Quốc vẫn sở hữu kho dự trữ vũ khí hạt nhân thấp hơn so với Mỹ. Washington có số đầu đạn hạt nhân cao hơn gấp 16 lần của Bắc Kinh. Các quan chức Bắc Kinh vẫn luôn nhận thức được sự chênh lệch này và bày tỏ thái độ dè dặt trước những nỗ lực của Washington nhằm kéo họ vào các cuộc đàm phán vũ khí chiến lược. Đầu năm nay, Vụ trưởng Vụ Kiểm soát Vũ khí Bộ Ngoại giao Trung Quốc, Phó Thông, nhấn mạnh rằng Bắc Kinh sẽ rất vui khi được tham gia vào các cuộc đàm phán kiểm soát vũ khí chiến lược giữa Mỹ và Nga, với điều kiện Washington giảm số đầu đạn hạt nhân xuống bằng với số lượng của Trung Quốc. Thông tin đáng chú ý, tờ Daily Mail của Anh hôm 5 tháng 12 đưa tin là kho vũ khí đạn đạo trên đất liền của Trung Quốc có thể vươn tới 2/3 lục địa Úc. Lời cảnh báo được nêu trong bản báo cáo được đệ trình trong đánh giá chiến lược quốc phòng của chính phủ Úc. Theo Daily Mail, các nhà phân tích đã từng làm việc với Trung tâm Nghiên cứu Rand Corporation đã lập luận trong báo cáo dài 33 trang rằng các cơ sở quân sự quan trọng phía Bắc của Úc nên được chuyển xa hơn về phía Nam để bảo vệ đất nước. Tài liệu khẳng định các căn cứ của lực lượng phòng vệ Úc ở lãnh thổ phía Bắc, thành phố Tashkent, ở Queensland đều nằm trong tầm với của kho vũ khí của Trung Quốc. Một số được điều hành chung với Mỹ. Hiện phía Trung Quốc chưa bình luận về thông tin của tờ Daily Mail. Trước đó ngày 25 tháng 10, chính phủ Úc đã đưa ra kế hoạch ngân sách mới, trong đó cam kết tăng chi tiêu quốc phòng, đồng thời nỗ lực củng cố quan hệ ngoại giao với các nước Đông Nam Á và đảo ở Thái Bình Dương. Theo Reuters, đây là kế hoạch ngân sách đầu tiên của Thủ tướng Úc Anthony Albanese kể từ khi công đảng của ông giành chiến thắng trong cuộc bầu cử hồi tháng 5. Kế hoạch mới cho biết chi tiêu quốc phòng của Úc sẽ tăng 8% trong năm tài chính kết thúc vào tháng 6 năm 2023. Nước này cũng sẽ nâng chi tiêu quốc phòng lên mức 2% GDP từ đây đến giữa năm 2026. Thưa quý vị, giống như hầu hết các nước khác thì Anh Quốc không có quan hệ ngoại giao chính thức với Đài Loan, nhưng đã tăng cường hỗ trợ hòn đảo này. Trong khi Mỹ là nguồn vũ khí nước ngoài quan trọng nhất của Đài Loan, các công ty của Anh đã giúp phát triển hạm đội tàu ngầm nội địa của Đài Loan. Trong bối cảnh này, một nghị sĩ Anh vừa qua cho biết ở nước này còn nhiều điều có thể làm để tăng cường hỗ trợ quân sự cho hòn đảo. Ông Tobias Enwood,
Chủ tịch Ủy ban Quốc phòng tại Quốc hội Anh cho biết có nhiều điều có thể làm để tăng cường hỗ trợ quân sự cho đảo Đài Loan. Ông cũng đã thảo luận về chương trình tàu ngầm của hòn đảo khi đến thăm Đài Bắc vào tuần trước. Hãng tin Reuters hôm 5 tháng 12 cho biết. Theo đó, ông Tobias Ellwood khẳng định Anh quốc nên hỗ trợ Đài Loan về mặt quân sự và có thêm tương tác về an ninh với hòn đảo. Ông Ellwood cũng là cựu Bộ trưởng Quốc phòng Anh, cho biết là ông cũng đã thảo luận về chương trình tàu ngầm bản địa của Đài Loan khi ông đến thăm Đài Bắc. Tuy nhiên, ông từ chối công khai chi tiết. Bộ Quốc phòng Nga hôm 5 tháng 12 thông báo là nước này đã triển khai các hệ thống phòng thủ bờ biển Bastion tới quần đảo Kurin. Động thái diễn ra khi Moscow và Tokyo vẫn tranh chấp liên quan đến lãnh thổ này. Cụ thể, kíp vận hành hệ thống tên lửa bờ biển Bastion của hạm đội Thái Bình Dương Nga đã được triển khai và làm nhiệm vụ ở đảo Paramushir thuộc quần đảo Kurin. Lực lượng tên lửa bờ biển sẽ liên tục làm nhiệm vụ để giám sát các vùng biển xung quanh hòn đảo. Hãng tin Sputnik dẫn lời Bộ Quốc phòng Nga ra thông báo. Vào tháng 12 năm 2021, các hệ thống K-300P Bastion P đã được triển khai trên đảo Matur thuộc quần đảo Kurin. Vai trò chính của tổ hợp tên lửa Bastion của Nga là tấn công các tàu mặt nước, bao gồm các nhóm tác chiến, tàu sân bay, đoàn tàu vận tải, tàu đổ bộ. Được biết, đảo Kurin do Nga kiểm soát nhưng Nhật Bản cũng tuyên bố chủ quyền và gọi là lãnh thổ phương Bắc. Vấn đề tranh chấp lãnh thổ khiến Moscow và Tokyo không thể ký hiệp ước hòa bình, khiến quan hệ hai bên căng thẳng suốt nhiều năm. Trong khi đó, Kyodo News cho biết là chính phủ Nhật Bản đang cân nhắc tăng gấp 3 số đơn vị của lực lượng phòng vệ có năng lực đánh chặn tên lửa đạn đạo ở các nhóm đảo xa phía tây nam đất nước. Kế hoạch sẽ thực hiện từ nay đến trước cuối năm tài khóa 2031. Theo Kyodo, kế hoạch nói trên nằm trong bản hướng dẫn chương trình phòng thủ quốc gia của chính phủ Nhật Bản, một tài liệu định hướng chính sách quốc phòng trong 10 năm. Bản sửa đổi tài liệu này sẽ công bố vào cuối năm nay trong bối cảnh Tokyo tìm cách tăng sức mạnh phòng thủ ở khu vực Tây Nam, một vùng có vị trí chiến lược quan trọng khi Trung Quốc gia tăng sức mạnh quân sự trên biển Hoa Đông. Theo bản thảo mà Kyodo News xem qua vào hôm 4 tháng 12, Nhật Bản dự định tăng số đơn vị phòng thủ tên lửa đạn đạo ở chuỗi đảo Nanshe trải dài theo hướng Tây Nam từ đảo Kyushu đến gần đảo Đài Loan. Hiện chuỗi đảo này có 4 đơn vị phòng thủ tên lửa đạn đạo nhưng dự kiến tăng lên 11 đơn vị đến trước tháng 4 năm 2032. Thưa quý vị, tiến trình đàm phán về thỏa thuận hạt nhân của Iran đang gặp nhiều trở ngại suốt thời gian qua. Mới đây thì một quan chức ngoại giao Nga cho rằng Mỹ nên tích cực hơn trong vấn đề khôi phục thỏa thuận với Tehran. Trao đổi với hãng tin Sputnik News hôm 4 tháng 12, một quan chức ngoại giao cấp cao của Nga cho biết là Moscow hy vọng rằng Washington sẽ có những việc làm thực tế hơn để khôi phục kế hoạch hành động toàn diện chung JCPOA và để sửa chữa những sai lầm của Mỹ trong quá khứ. Quan chức này nhận định các tuyên bố thỉnh thoảng được đưa ra ở nước ngoài khiến người ta nghi ngờ về lời hứa Mỹ sẽ trở lại với thỏa thuận hạt nhân. Mỹ đang thiếu đi yếu tố chính trị để đạt đến bước tiến sau cùng. Nga hy vọng là Hoa Kỳ sẽ ngừng viện dẫn lý do và đoàn kết để khôi phục thỏa thuận. Quan chức này cũng cho rằng Mỹ nên tuân thủ nghị quyết 2231 của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ủng hộ JCPOA và sửa chữa những vi phạm của Mỹ đối với nghị quyết này. Theo Sputnik News, vào đầu tuần, đặc phái viên của Mỹ về Iran Robert Malley cho biết là Mỹ thà chú ý vào hoạt động xuất khẩu vũ khí và các cuộc biểu tình tại Iran hơn là dành thời gian cho các cuộc đàm phán hạt nhân bị bế tắc do lỗi của chính quyền Tehran. Được biết, thỏa thuận hạt nhân được Iran ký kết với các cường quốc vào năm 2015. Tuy nhiên, Hoa Kỳ đơn phương rút lui khỏi thỏa thuận vào năm 2018, đồng thời áp đặt lại các biện pháp trừng phạt đối với Tehran. Việc Mỹ đàm phán khôi phục thỏa thuận chỉ được bắt đầu vào năm 2021 khi quốc gia này dưới thời lãnh đạo của Tổng thống Joe Biden. Thưa quý vị, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump liên tiếp gặp rắc rối trong những ngày gần đây sau khi bị phê phán vì bữa tối với Kanye West và Nick Fuentes. Ông tiếp tục nhận chỉ trích sau bình luận về hiến pháp Hoa Kỳ. Trả lời phỏng vấn hãng tin Reuters hôm 4 tháng 12, lãnh đạo phe đa số Thượng viện Mỹ, ông Chuck Schumer, lên án lời kêu gọi đình chỉ hiến pháp Hoa Kỳ từ cựu Tổng thống Donald Trump. Trao đổi với phóng viên, ông Schumer cho rằng ông Trump đang hạ mình xuống một bậc thấp mới. Vị cựu Tổng thống đã hoàn toàn mất kiểm soát và trở thành mối nguy hiểm cho nền dân chủ Mỹ. Tôi kịch liệt lên án những bình luận của ông Trump. Các đồng nghiệp của tôi ở Quốc hội cũng nên làm như vậy. Nếu không thoát khỏi Donald Trump và hệ tư tưởng MAGA của ông ấy, thì lối sống của người dân Mỹ sẽ bị xóa mòn. Ông Schumer nói thêm. Được biết, trong bài đăng hôm 3 tháng 12 trên Truth Social, một trang mạng xã hội do ông Trump lập ra để cạnh tranh với Twitter, vị cựu Tổng thống lặp lại khẳng định có gian lận lớn trong cuộc bầu cử năm 2020 với tuyên bố một vụ gian lận lớn ở mức độ này cho phép chấm dứt tất cả các quy định, ngay cả đối với những điều khoản trong hiến pháp Hoa Kỳ.
Chính quyền và các nhân chứng cho biết là hàng chục người biểu tình Syria đã xông vào văn phòng thống đốc ở thành phố Squaida, miền nam nước này vào hôm 4 tháng 12. Dòng người tức giận với điều kiện kinh tế ngày càng tồi tệ, theo hãng tin Reuters. Trước đó, hơn 200 người đã tập trung quanh văn phòng thống đốc ở trung tâm thành phố để phản đối, trong bối cảnh giá cả leo thang và kinh tế khó khăn. Truyền thông nhà nước Syria cho biết là hàng chục kẻ ngoài vòng pháp luật đã xông vào văn phòng thống đốc và đốt hồ sơ giấy tờ. 3 nhân chứng nói với Reuters rằng thống đốc không có trong tòa nhà. Văn phòng đã bị bỏ trống trước khi những người biểu tình xông vào. Người dân còn nói thêm có tiếng súng nổ, đã có thương vong. Tỉnh Squaida trước đó đã tránh được tình trạng bạo lực xảy ra ở các khu vực khác của Syria. Tình trạng hỗn loạn bắt đầu sau khi lực lượng an ninh trấn áp các cuộc biểu tình phản đối Tổng thống Bashar al-Assad. Khi giao tranh ở khu vực Kherson trở nên ác liệt, các gia đình Ukraine đang trông ngóng người thân trở về từ phía bên kia bờ sông Dnipro sau khi lệnh cấm vượt biên được chính quyền Kiev tạm thời dỡ bỏ. Hãng tin Reuters hôm 4 tháng 12 cho hay là bất chấp thời tiết giá lạnh, các gia đình Ukraine vẫn chờ đợi người thân vượt sông Dnipro để đến Kherson, thành phố mà Ukraine tái kiểm soát vào tháng trước. Trong thông báo ngày 3 tháng 12, các quan chức quân sự ở khu vực Kherson, miền nam Ukraine, cảnh báo giao tranh có thể gia tăng và lệnh cấm băng qua biên giới tạm thời được dỡ bỏ trong 3 ngày để giúp sơ tán công dân trên lãnh thổ do Nga chiếm đóng ở bờ đông. Theo đó, người Ukraine sống ở ngôi làng do Nga kiểm soát có thể băng qua sông Dnipro vào ban ngày và đến một địa điểm được chỉ định trước. Theo Reuters, cho đến ngày thứ Hai thực thi lệnh nới lỏng, khoảng 20 người vẫn chờ đợi cùng một nhóm binh lính và xe cứu thương tại cảng sông Kherson khi tiếng pháo kích liên tục vang lên gần đó. Chúng tôi phải tiếp tục chờ đợi. Mọi người nói hôm qua chỉ có một chiếc thuyền cập bến, hôm nay có thể sẽ có một chiếc khác. Được biết, lực lượng Nga đã tăng cường các cuộc tấn công bằng pháo vào khu vực Kherson kể từ khi rút khỏi bờ phía tây của sông Dnipro. Các quan chức Ukraine cho biết hàng chục người đã thiệt mạng sau các cuộc tấn công trong khu vực. Một chiến dịch tích cực ở Trung Quốc, theo đài CCTV hôm 4 tháng 12, nước này đang nỗ lực hạn chế sử dụng than đá và chuyển sang sử dụng năng lượng sạch để sưởi ấm trong nỗ lực giảm phát thải khí nhà kính. Truyền thông Trung Quốc cho biết bên cạnh các nguồn năng lượng thông thường truyền thống, các địa phương đều tích cực tìm tòi các phương thức sưởi ấm mới bằng các nguồn năng lượng xanh như địa nhiệt, năng lượng hạt nhân, nhiệt thải công nghiệp để sưởi ấm cho cư dân. Tại Thiên Tân, một số dân cư đã sử dụng năng lượng địa nhiệt để sưởi ấm trung tâm. Sưởi ấm địa nhiệt khá hiệu quả, tiết kiệm và thân thiện với môi trường. So với sưởi ấm bằng khí đốt tự nhiên, nó tiết kiệm khoảng 10% chi phí. Ly, một người dân địa phương cho biết. Gần 1 triệu hộ gia đình tại hơn 60 quận và thành phố ở Thiên Tân và tỉnh Thiểm Tây, phía Tây Bắc Trung Quốc đã sử dụng năng lượng địa nhiệt để sưởi ấm. Theo nghiên cứu của Cơ quan Khảo sát Địa chất Trung Quốc thuộc Bộ Tài nguyên năng lượng địa nhiệt nông khai thác hàng năm tại hơn 300 thành phố lớn và vừa ở Trung Quốc, tương đương với 700 triệu tấn than tiêu chuẩn. Ngoài năng lượng địa nhiệt, năng lượng hạt nhân cũng được sử dụng để sưởi ấm trong mùa đông. Quá trình đốt nóng hạt nhân tạo ra sự trao đổi nhiệt mà không có bất kỳ sự trao đổi trung gian nào. Theo kế hoạch 5 năm lần thứ 14 về phát triển hệ thống năng lượng của Trung Quốc từ năm 2021 đến 2025, chính phủ Trung Quốc kêu gọi sử dụng năng lượng hạt nhân rộng rãi hơn để sưởi ấm các khu dân cư và công nghiệp. Kế hoạch nhằm đảm bảo không khí trong lành hơn và ít phát thải khí nhà kính hơn để ngăn chặn các tác động của biến đổi khí hậu. Ở nhiều tỉnh, hệ thống sưởi hạt nhân đã phục vụ hàng trăm nghìn hộ gia đình. Tại nhà máy của Shandong Tangshan Steel Group, nhiệt thải sinh ra trong quá trình sản xuất lò cao và lò chuyển đổi có thể cung cấp nhiệt cho hơn 20 ngôi làng. Dự án này có thể tiết kiệm gần 30.000 tấn than tiêu chuẩn mỗi năm, CCTV cho biết. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.